Cầu An. Con lạy Đức Phật từ bi. Trên cao người có thấy gì nhân gian? Thấy chăng những nỗi cơ hàn? Thấy chăng những nỗi gian nan cõi trần? Đời là bể khổ trầm luân, đời là vực thẳm muôn phần xót xa. Rừng vàng biển bạc của ta, chúng sinh tàn phá thật là cam go. Đời còn lắm chuyện nhỏ to, sân si tham ngại chẳng lo giữ vàng. Đời còn bao trẻ lang thang, không nơi nương tựa ai mang bây giờ. Đời còn lắm chuyện bất ngờ, đuổi cha đánh mẹ tôn thờ hư không. Trên cao cửa Phật có trông, nhồi da nấu thịt có không tình người. Còn bao nhiêu chuyện mười mươi, thế gian còn có những người vong ân. Cúi lạy Đức Phật Quan Âm, từ bi hỷ xả khai tâm con người. Cho chúng sinh nở nụ cười, bác từ bác ái cuộc đời nở hoa. Để cho ngày lại tháng qua, trần gian tươi đẹp kết hoa niết bàn. Để đời không tiếng oán than, chúng sinh hỉ hả hân hoan với đời. Trần gian tươi đẹp nơi nơi, Tây phương cực lạc rạng ngời niềm vui.